Cô người hầu này đi trộm đôi giày của khách và cảm thấy rất thích thú. Tới khi bị phát hiện thì cô ta liền sợ hãi, vội vàng đem đôi giày đặt lại dưới đất, nhưng cô tiểu thư lại nổi giận nói: "Vứt nó đi." "Tiểu thư, người đi rồi mà còn bảo ta tiếp tục đi sao?" Đúng vào lúc cô người hầu sợ hãi, thì có một người đi tới định cõng cô tiểu thư lên kiệu. Nhưng không những bị từ chối mà còn bị ăn một trận tổng xỉ vả. Tình hình càng ngày càng nghiêm trọng, còn quấy rầy đến cả bà phu nhân đang ở trong phòng. Bà ta sợ mất mặt với vị tiểu thư, nên đã ra lệnh cho người làm, đem hết các tấm lụa trong nhà ra, trải thành đường cho cô tiểu thư đi. Đặc biệt loại tơ lụa này của Hàn Quốc còn quý hơn cả vàng. Mà cô tiểu thư sau khi nghĩ ngợi liền bước lên phía trước, hoàn toàn không hề quan tâm tới ánh mắt của những người xung quanh. Cô ung dung kiêu ngạo bước đi trên con đường trải lụa này. Cô tên là Injeo, là con gái duy nhất của tể tướng. Nhưng biến cố đã xảy ra vào ngày đại hôn của cô. Hôm đó một đoàn binh lính xông vào hôn lễ và nói rằng phụ thân của cô cố ý mưu phản, nên tất cả mọi người sẽ bị bắt giữ. Cứ như vậy hôn lễ đã trở thành cuộc chia ly đẫm nước mắt. Không lâu sau, phụ thân của cô liền bị xử tứ mã phanh thây. Injeo phải tận mắt nhìn thảm cảnh bi kịch này, cuối cùng vì đau khổ tột cùng mà ngất đi. Đến khi cô tỉnh lại, thì biết được mình đã bị giáng xuống làm nô lệ và sẽ bị đày tới Jeonju. Đúng vào lúc cô đang chán nản nghĩ về phần đời còn lại của mình, lại có một đoàn người tới mua lại cô, sau đó nói với cô ngày tháng sau này của cô sẽ rất cực khổ. Hóa ra đó là vị phu nhân, người mà trước kia đã cho người dùng lụa để trải đường cho cô đi, giờ đây biết được Injeo đang rất khổ cực, nên đã cố ý bỏ tiền ra mua lại cô. Đúng là thứ số phận nghiệt ngã, hôm trước vẫn còn bước chân trên tấm tơ lụa, bây giờ lại trở thành nô tỳ của gia đình này. Vừa mới tới phủ, Injeo đã bị ném vào giữa đống người hầu, cũng vì thế mà Janji đã tìm thấy cơ hội để trả thù cô. Cô ta vì đi trộm đôi giày hoa của Injeo mà bị quản gia treo lên rồi đánh nát cả hai chân, vậy nên bây giờ sao cô ta có thể dễ dàng bỏ qua cho Injeo chứ? Vậy nên cô ta liền tự mãn đi đôi giày của Injeo, rồi lại trải tấm lụa rách lên trên mặt đất, sau đó yêu cầu cô đại tiểu thư đi trên con đường tơ lụa đó một lần nữa. Injeo chịu không nổi sự sỉ nhục này định bật lại, nhưng đổi lại chính là một cái tát xé ruột xé gan. Sau đó Janji lại liền dùng mắt ra hiệu dìm cô vào trong nước, tìm mọi cách để sỉ nhục cô. Thậm chí cô ta vẫn cảm thấy chưa bỏ tức, liền đem Injeo trở về phòng, cuốn cô vào trong chăn, sau đó liền thượng cẳng chân hạ cẳng tay với cô. Phải chịu đủ mọi loại bắt nạt của bọn người hầu, ngay cả người trước kia khiêng kiệu cho Injeo cũng có ý đồ làm loạn với mình. Injeo liền nhấc một viên gạch đập ông ta một phát, ngay cả giày cũng chưa kịp đi mà đã vội vàng chạy ra ngoài, sau đó liền đi chân đất chạy về nhà, nhưng trong nhà lại hết sức hoang tàn. Hôm qua cô vẫn còn lưu luyến không nỡ tạm biệt phụ thân, vậy mà đến hôm nay, tất cả lại giống như chỉ là giấc mơ, trong lòng Injeo đau lòng không thôi. Đúng lúc này, cô lại nhìn thấy vị hôn phu Eunji của mình đang dựa vào cửa, hóa ra anh không hề vứt bỏ cô, nhưng Injeo lại không muốn anh nhìn thấy bộ dạng thê thảm của mình, liền bất giác lùi về sau để chạy trốn. Nhưng Eunji đã nghe thấy được tiếng động, liền đứng dậy nhìn xung quanh tìm kiếm, nhưng lại bị phụ thân của anh chặn lại. Anh cầu xin phụ thân cứu lấy vợ của mình, nhưng người phụ thân lại dùng mạng sống của toàn bộ người hầu ở đây để đe dọa, miễn cưỡng ép anh quay về. Injeo lương thiện lúc này lại vẫn cảm thấy hạnh phúc, bởi gia đình của người cô yêu không hề bị cô liên lụy tới. Đột nhiên có một thanh kiếm chĩa vào cổ cô, hóa ra là tên người hầu Mu Mi-ung theo mệnh lệnh tới để bắt cô về. Mu Mi-ung nói với cô đã không còn là vị đại tiểu thư nữa, cô chỉ là một đứa người hầu ở trong phủ mà thôi. Nhưng Injeo lại không thể chấp nhận được loại thân phận này, liền quyết định nhảy xuống dòng sông lạnh lẽo tự tử. Cô mang trái tim đã nguội lạnh quyết định cứ như vậy mà kết thúc mạng sống của mình, nhưng Mu Mi-ung lại không để cô được giải thoát dễ dàng như vậy. Cuối cùng Injeo vẫn bị Mu Mi-ung cứu lên bờ. Vì để Injeo trốn thoát, mà toàn bộ người hầu ở trong nhà đều phải quỳ ở dưới đất chịu lạnh. Vào lúc Injeo được Mu Mi-ung mang về, người khiêng kiệu lại chính là người đầu tiên xông lên, đấm đá liên tục vào người đã từng là một đại tiểu thư này. Phu nhân khi biết được Injeo đã bị bắt về, liền lệnh cho quản gia dạy dỗ cô thật cẩn thận, thậm chí coi cô như không phải con người cũng được, còn cho Mi-ung ném Injeo xuống dưới hầm, trừng phạt bằng cách không được phép đưa thức ăn và nước uống cho cô. Ở bên này, Eunji đang bị cấm túc, cũng đã nhận được tin Injeo rơi xuống nước liền giơ chân đạp đổ cánh cửa, không quan tâm đến bất cứ thứ gì vội vã xông ra ngoài. Lúc tìm thấy người bạn tốt Jeonseo, Eunji hy vọng có thể đưa Injeo từ nhà anh ta ra ngoài, nhưng Jeonseo vừa nhìn thấy sự xinh đẹp của Injeo, anh ta lại nổi lên lòng ham sắc, sau đó liền bắt đầu động tay động chân với Injeo. Vẫn may Injeo tìm được cơ hội, liền cắn mạnh vào ngón tay của Jeonseo. Lúc này cô liền nhân cơ hội chạy thoát, nhưng lại đụng phải Mu Mi-ung. Lúc này tinh thần của Injeo đã suy sụp rồi, liền cầu xin Mu Mi-ung nhanh chóng giết chết mình đi. Cô thà rằng ra đi một cách cao quý còn hơn là bị người khác trà đạp. Thậm chí Injeo còn dâng ra cả cơ thể của mình, chỉ xin Mu Mi-ung một kiếm giết chết cô, nhưng lại bị Mu Mi-ung ngăn lại. Cô muốn làm cái gì? Anh cũng không hề quan tâm Injeo đau khổ như thế nào, trực tiếp vác cô lên, sau đó vứt cô quay lại căn hầm lạnh lẽo. Sau đó còn nói với Injeo, đau khổ của cô chỉ mới bắt đầu thôi. Eunji quay về nhà nhưng luôn nóng lòng lo lắng, anh quỳ xuống cầu xin phụ thân cứu Injeo, nhưng phụ thân lại nói, chỉ cần Eunji chịu cưới người khác làm vợ, ông sẽ chấp nhận cứu Injeo.
Nhưng Eunji lại không muốn như vậy, sau đó anh ta liền tìm tới Junha, người bạn thân nhất của Inzel để nhờ cô chuyển dùm một bức thư mật. Nhưng Eunji không hề biết rằng, Junha đã sớm yêu thầm anh, bề ngoài thì đồng ý sẽ chăm sóc cho Inzel, nhưng khi Eunji vừa rời đi thì cô đã mở bức thư ra xem. Xem xong cô ta liền nổi lòng ghen ghét, đi tới căn hầm giáo huấn Inzel một trận, còn hăm dọa từ nay sẽ không để cô được sống yên ổn. Inzel cũng đã sớm tuyệt vọng, nhớ lại lời dặn dò trước lúc chết của phụ thân, bảo cô nhất định phải sống thật tốt. Dựa vào chút ít niềm tin cuối cùng này, Inzel cuối cùng cũng sống sót qua được 3 ngày mà không có một giọt nước nào vào miệng. Lúc Mumiung mang nước và thức ăn đến, cô liền bắt đầu ăn như hổ đói, cũng vì thế mà bị người hầu trong ở bên cạnh ghét bỏ, cười nhạo cô vốn là quý tộc mà giờ đến thức ăn cho lợn cũng nuốt. Nghe được câu này, trong bụng Inzel liền lộn tùng phèo hết cả lên. Nhưng Mumiung lại ý vị sâu xa nói với cô, chỉ có tiếp tục sống mới có thể có cơ hội báo thù. Cuối cùng trong mắt của Inzel cũng đã có chút ánh sáng. Mặc dù bước đi vẫn loạng choạng như cũ, nhưng tay lại với lấy bộ quần áo của nô tỳ, ung dung mặc vào người. Trước đây cô là một vị tiểu thư quý tộc, vậy mà giờ đây lại phải làm những công việc tay chân như này. Ngay cả quản gia cũng đặc biệt nghiêm khắc với cô, làm cô lúc nào cũng phải luôn tay luôn chân làm những công việc nặng nhọc, thậm chí còn phải giặt một đống quần áo. Nhưng để phục thù, Inzel chỉ có thể nhẫn nhịn không nói. Gian Di lại còn chơi trò dậu đổ bìm leo, vu khống cô đã quyến rũ tiểu thiếu gia. Thiếu phu nhân biết được liền hạ thủ đoạn đối với cô, mà Inzel lại cúi thấp đầu không ngừng xin lỗi cầu xin tha thứ. Ngay cả việc muốn mai táng tử tế cho phụ thân cũng phải cầu xin người chủ. Nhưng đến khi cô đến được pháp trường lại được thông báo, thi thể của phụ thân vừa bị người khác mang đi. Nhớ lại một người đáng nghi vừa mới rời đi không lâu, Inzel liền vội vàng đuổi theo, kết quả vẫn là mất dấu đối phương, nhưng cô lại lướt qua Eunji đang hồn bay phách lạc, mà Eunji lại không hề nhận ra cô, mà Inzel cũng không dám lên tiếng. Bây giờ cô đang vô cùng khó khăn, nhưng đúng vào lúc cô đang âm thầm đau lòng, liền bị Eunji phát hiện ra. Hai người đứng ở góc đường tâm sự với nhau, Eunji nói với Inzel sẽ không bao giờ bỏ rơi cô. Anh còn nói rằng mình đã từng nhờ Junha mang một bức thư chuyển đến cho cô, còn nói khẽ vào tay Inzel nhất định phải gặp nhau ở địa điểm đã hẹn trước đó. Inzel liền cảm thấy nghi ngờ nội dung trong bức thư, nên lúc về liền tới tìm Junha để đòi lại bức thư, nhưng Junha lại một mực từ chối. Trong lúc cô gấp gáp liền giơ tay giữ Junha lại, liền lập tức bị Mumiung ở bên cạnh cảnh cáo, nếu như mạo phạm đến chủ nhân thì chính là tội chết. Cuối cùng vì bức thư của người yêu, Inzel liền nhẫn nhịn quỳ xuống, nhưng không ngờ lại bị Junha sỉ nhục rất khó chịu. Eunji ở bên này đang ở trong nhà của Inzel chờ đợi. Hóa ra nội dung ở trong thư chính là muốn cùng với Inzel cao chạy xa bay, nhưng không ngờ người tới lại là mẹ của anh, hơn nữa còn đem bức thư ném vào người Eunji. Bây giờ anh mới hiểu rõ bộ mặt thật của Junha. Eunji bất chấp sự ngăn cản của mẹ tức giận bỏ đi, mà đúng vào lúc này, Inzel lại nhận được một mảnh giấy, nội dung bên trong là hẹn cô tới phần mộ của mẹ để gặp mặt. Đợi đến khi cô chạy đến nơi lại không nhìn thấy người nào. Đêm khuya, Inzel một mình đi tới phần mộ, người hẹn gặp cô vậy mà lại là người hầu cũ trong nhà cô, mà người đã mang xác cha cô đi cũng là anh ta. Mặc dù hôm nay đã an táng xong cho phụ thân, nhưng Inzel lại tức giận rút kiếm ra hướng về phía anh ta. Chính là vì lời vu khống của người này mới làm cho cô cửa nát nhà tan. Tên người hầu cũng liên tục giải thích, lúc đó vì phải chịu sự đe dọa của kẻ gian, khi anh ta chuẩn bị nói ra kẻ chủ mưu, thì bất ngờ bị một mũi tên bắn vào từ đằng sau. Lúc sắp chết còn chỉ về phía góc tường, ở đó có chứng cứ để Inzel có thể minh oan. Đúng vào lúc này, một mũi tên cũng được ngắm chuẩn về phía Inzel. Đúng vào khoảnh khắc nguy hiểm, Mumiung lại đột nhiên xuất hiện, Inzel mới có thể thoát được một mạng. Sau đó Mumiung nói với tên sát thủ, mình sẽ tự tay xử lý Inzel. Mà thân phận của Miung không chỉ là một tên người hầu, mà còn là thủ lĩnh cao nhất của tổ chức Bái Nguyệt Đường, thường xuyên thực hiện những nhiệm vụ bí mật của tổ chức giao cho. Lúc nãy, Miung nhìn thấy Inzel vội vã chạy ra ngoài, anh liền đi theo cô tới tận đây. Đợi đến khi tên sát thủ rời đi, Mumiung mới an ủi Inzel đang hốt hoảng lo sợ. Inzel nhân lúc Mumiung đang xử lý thi thể đã tìm thấy bức thư máu mà phụ thân cô để lại ở trong túp lều nhỏ. Biết được đây chính là chứng cứ để cả nhà cô có thể được minh oan, cô liền vội vàng giấu nó đi. Lúc trở về phủ lại bất ngờ gặp Eunji, Eunji kéo tay cô muốn bỏ trốn khỏi đây, nhưng bây giờ Inzel không có tâm tư nào để nghĩ đến chuyện yêu đương nữa, liền từ chối anh ta. Nhưng không lâu sau, Mumiung bị gọi tới nhà của Eunji. Đến khi anh quay về lại mang theo giấy kết hôn của Junha và Eunji. Chuyện này làm cho Junha cực kỳ vui mừng, còn cố ý gọi Inzel đến rửa chân cho cô ta, khiêu khích cô nói cô ta sắp phải gả cho Eunji rồi. Nhìn thấy bộ mặt hốt hoảng của Inzel, cô ta thỏa mãn tiếp tục khiêu khích, giả vờ lo lắng sau này cô sẽ phải chịu khổ, nên đã cố ý hứa hôn cho cô với tên người hầu vô dụng nhất là Pungji. Inzel mặc dù cực kỳ tức giận nhưng lại không thể phản bác lại. Pungji cũng đã biết được Inzel sẽ phải gả cho mình, trong lòng cực kỳ vui mừng, còn lãng mạn tặng hoa cho cô. Inzel tức giận liền cầm cả chậu nước hắt trực tiếp lên người anh ta, nhưng lại bị Pungji kéo lại, nhất định không buông tha cho cô, còn dạy dỗ cô từ hôm nay trở đi cô đã trở thành người của hắn ta rồi, không được phép đối xử như vậy với hắn ta nữa. Nói xong liền đẩy Inzel ngã xuống đất. Nhìn thấy mình sắp bị cưỡng bức một cách thô bạo, Inzel cầm lấy chậu rửa chân đập vào trán ông ta, sau đó hốt hoảng chạy trốn.
nhưng tên người hầu Cung Di quyết không buông tha, khi đuổi theo cô lại gặp phải Mi Ung chặn lại ở ngoài cửa, trực tiếp dùng chân đạp anh ta ngã lăn ra đất. Lúc này Cung Di cực kỳ tức giận, liền thể hiện ra kỹ thuật thật sự của mình, nhưng anh làm sao có thể là đối thủ của Mi Ung được? Ngay cả với những con thú, ta cũng tuyệt đối không nương tay. Chỉ với 2 câu nói của Mi Ung, đã dọa cho tên khiêng kiệu Cung Di nhất thời quên cả thở. Sau đó Mi Ung tìm thấy Inzel đang trốn ở trong góc tường, hơn nữa còn đem con dao nhỏ trên người tặng cho cô để phòng thân. Trong một khoảnh khắc, người đàn ông đang đứng trước mặt này làm cô có chút cảm động. Nhưng không lâu sau, phụ thân của Eunji vì để cho con trai phải hoàn toàn mất hy vọng, ông ta đã dùng người hầu thân cận của Inzel là Sa-won để đe dọa cô, chỉ cần Inzel ngoan ngoãn gả cho người khác, ông ta sẽ thả Sa-won ra, nếu không sẽ đóng dấu lên mặt cô ta sau đó bán ra nước ngoài, hủy hoại cả đời của cô ta. Hóa ra để có thể quay về bên cạnh Inzel, Sa-won đã 5 lần 7 lượt từ nhà của chủ chạy trốn ra ngoài, nhưng lần nào cũng đều bị bắt lại chịu mọi giày vò. Sau khi bị đại nhân Eun phát hiện ra, liền quyết định mua lại cô để làm con tin, cắt đứt mối lương duyên của con trai mình và Inzel. Mà bây giờ Inzel cũng chỉ còn lại Sa-won là người thân duy nhất, vậy nên chỉ có thể rơi nước mắt mà đồng ý. Nhưng cô không thể nào chấp nhận việc Cung Di bị trà đạp, liền cầu xin Mi Ung cứu cô lần nữa. Tôi muốn anh làm chồng của tôi. Cô điên rồi hả? Sau khi nói xong liền quay người rời đi, để lại Inzel một mình chán nản. Mà Eunji ở bên này cũng biết được tin tức Inzel sắp phải gả cho người khác, anh không có cách nào có thể chấp nhận được chuyện này, liền chủ động đi đến tìm Inzel, nói mình đã nghĩ ra cách giải quyết ổn thỏa cho cả hai bên, chính là đợi anh ta kết hôn xong, sau đó sẽ lại cưới thêm Inzel về làm thiếp, hơn nữa còn nói cả đời chỉ yêu một mình cô. Chuyện này đối với Inzel như tia sét đánh giữa trời quang, cô liền cởi chiếc nhẫn xuống trả lại cho Eunji. Cô nói thân phận hai người bây giờ khác nhau, nếu như vẫn tiếp tục thì chính là không có phép tắc. Sau khi rời đi Eunji vẫn chưa buông bỏ, liền đuổi theo tiếp tục níu kéo, anh không thể hiểu nổi, tại sao cô hứa hôn với một tên nô lệ mà lại không thể cưới anh. Đúng vào lúc này, Mi Ung lại xuất hiện cắt ngang cuộc trò chuyện của hai người bọn họ, còn rất ngang ngược bảo Inzel về phòng trước. Nghe được câu này, Eunji lại càng tức giận, chỉ trích Mi Ung dựa vào cái gì mà khoa tay múa chân với người phụ nữ của anh ta. Inzel chỉ muốn ngăn anh ta lại nhưng kết quả lại làm anh ta càng tức giận. Cô ấy là người muốn kết hôn với tôi. Với ngươi? Cái gì cơ? Cô ấy là người muốn trở thành cô dâu của tôi. Eunji tức giận tới mức đang định liều mạng xông tới, thì đột nhiên nghe thấy âm thanh đổ vỡ. Không ngờ cô vợ chưa cưới đã đứng ở bên cạnh từ lúc nào, chất vấn rốt cuộc là ai muốn cưới ai. 4 người bối rối im lặng nhìn nhau, nhưng vị thiếu gia này vẫn cố chấp đau khổ cầu xin. Chuyện này làm Junha đã mất hết mặt mũi, càng thêm thù ghét Inzel, thẹn quá hóa giận liền ra lệnh cho Mi Ung nhanh chóng dẫn Inzel rời đi. Inzel vừa ra khỏi cửa liền không khống chế nổi cảm xúc ở trong lòng, nghĩ tới số mệnh bất công của mình liền bất giác rơi nước mắt. Mi Ung đứng ở bên cạnh cũng chỉ im lặng không nói. Nhưng Junha sao có thể bỏ qua cho cô, sau khi quay về liền tìm được một đống roi mây, sau đó bắt Inzel kéo ống quần lên, nhưng cô người hầu nhất gan này lại không dám ra tay, chỉ có thể đánh tượng trưng vài cái. Chuyện này càng làm cho Junha bất mãn, cô ta liền gọi người có mối thù với Inzel là Janji đến. Khi Janji vừa đến đã nở nụ cười gian xảo và mãn nguyện, cô ta cầm lên một cây roi mây to, mỗi lần đều dùng hết sức đánh Inzel, nhưng Inzel không kêu lấy một tiếng. Chuyện này làm cho Junha càng tức giận, vứt cây roi mây rồi tự mình ra tay. Bắp chân của Inzel đã bị đánh tới bầm tím, nhưng cô lại vẫn không mở miệng kêu một tiếng nào. Tuy nhiên, Junha vẫn chưa hết tức giận, còn lệnh cho quản gia đem toàn bộ công việc nặng nhọc giao cho Inzel, mà Inzel cũng chỉ có thể im lặng nhẫn nhục. Ở bên này, Eunji cũng rất đau khổ, mỗi ngày chỉ biết mượn rượu giải sầu. Nhưng sau đó lại từ miệng của tên người hầu mà biết được, cô người hầu thân cận của Inzel là Sa-won đang ở dưới hầm nhà anh ta. Bây giờ Eunji mới biết nguyên nhân Inzel phải lấy tên người hầu kia, và cũng biết được mình với Inzel đã không còn hy vọng nữa. Vậy nên Eunji liền đến tìm phụ thân, đồng ý sẽ thành thân với Junha, nhưng lại làm một trao đổi với ông ta, đó là trả cho Inzel một thân phận tự do. Không lâu sau, lúc Inzel đang ở bên cạnh hồ giặt quần áo, đột nhiên sau lưng có người gọi, hóa ra là Eunji đã đem Sa-won quay về. Inzel liền lập tức rơi nước mắt, hai người vội vàng ôm chặt lấy nhau. Từ sau khi phụ thân qua đời, cô chưa bao giờ cảm thấy vui như thế này. Inzel còn lấy bức thư của phụ thân để lại ra xem, nhưng cô vẫn không hiểu được ý nghĩa ở bên trong của nó. Sa-won ngồi ở bên cạnh đột nhiên nhớ ra, vào sinh nhật năm đó của tiểu thư, lão già cũng đã từng viết ra câu đố chữ giống như vậy rồi. Câu nói này đã nhắc nhở Inzel, cách giải câu đố chữ chính là đọc và viết lại theo vòng tròn. Mà nội dung bức thư lại là, tình nhân của phụ thân biết được cha vô tội. Inzel đột nhiên hoảng sợ, lẽ nào người hại gia đình cô tan cửa nát nhà, lại chính là phụ thân của Eunji sao? Không ngờ báo ứng lại đến sớm như thế này, đúng vào đêm đại hôn, khi Junha đang than vãn phụ kiện trên tóc quá nặng, Eunji lại ghét bỏ trả lời cô. Không mệt sao? Đợi một người sẽ không bao giờ đến.
Không mệt sao? Nói xong liền uống say rồi nằm sang một bên lăn ra ngủ, để lại Junha một mình tháo trang sức xuống, nằm xuống bên cạnh Eunji im lặng rơi lệ, thậm chí còn không có cả dũng khí để ôm người chồng của mình. Mà ban đêm, có một vị khách bí ẩn tới phủ, In-gieo trộm nghe được đó chính là vị vua hiện tại, vì để có thể giúp phụ thân rửa sạch tội oan, cô muốn dựa vào việc dâng rượu lên đến trước mặt hắn, nhưng lại bị từ chối. Không lâu sau, cô liền phát hiện ra vương thượng đã đi ra ngoài, liền cầm theo bức thư viết bằng máu đi theo. Đúng vào lúc cô đang nắm lấy bức thư, bỗng có một bàn tay kéo cô lại, chính là Mo Mi-ung. Anh ta kéo In-gieo tới góc tường, In-gieo vốn dĩ còn đang muốn làm loạn liền bị Mo Mi-ung ngăn cản lại, sau đó nói với cô, năm đó hung thủ giết phụ thân của cô, không ai khác mà chính là vương thượng. Hiện vẫn chưa có đầy đủ chứng cứ mà muốn tạo phản chả khác nào tự tìm đường chết. Lúc này In-gieo mới bình tĩnh trở lại. Ngày hôm sau, phu nhân hỏi đêm tân hôn cảm giác thế nào, Junha giả vờ vô cùng hạnh phúc, còn Eunji lại lạnh mặt chẳng nói chẳng rằng lấy một câu, còn viện cớ rằng anh muốn thi đậu công danh để tạo khoảng cách giữa phu thê hai người. Trong lòng Junha hiểu rõ, Eunji vẫn chưa hề từ bỏ tình yêu với In-gieo, cô ta hạ quyết tâm phải trừ khử In-gieo, còn giả vờ sai In-gieo thay mình nấu thuốc bổ cho Eunji, thậm chí còn giao việc hầu hạ sát sườn Eunji cho In-gieo. Nhưng khi hai người ở trong cùng một căn phòng, Eunji bỗng nhớ lại những hồi ức cùng In-gieo, từng chút một, đến mức anh không thể kiềm chế nổi cảm xúc ở trong lòng được nữa. Bỗng anh tóm lấy In-gieo đè cô xuống. Và lúc này Junha đã đưa phu nhân tới, khi cô ta đứng ở bên ngoài nhìn vào, thấy kết quả đúng như kịch bản đã sắp xếp. Phu nhân thì vô cùng tức giận, bà lập tức mở tung cửa ra, bà ta không hỏi câu nào mà đã cho In-gieo một bạt tai, còn hứa rằng sẽ không để In-gieo được sống yên ổn. Còn trong một căn phòng khác, thiếu phu nhân vì quá mức nhớ nhung chồng, nên bắt Jeon-seo uống thêm một bát thuốc bổ để nhanh có con, khiến hắn bất ngờ tới mức phụt hết thuốc ra ngoài, sau đó đuổi cô ra, nhưng thiếu phu nhân đã quá muốn có con nên đẩy hắn ra, không cẩn thận làm đổ bức bình phong. Không ngờ Jeon-ji lại đang đứng ở ngay sau bức bình phong đó, trong miệng còn ngậm chiếc nhẫn vô cùng quý giá. Thiếu phu nhân vô cùng tức giận, cô ta túm tóc lôi Jeon-ji đến gặp phu nhân cáo trạng, mắng Jeon-ji không những trộm đồ mà còn trộm luôn cả trái tim chồng cô ta. Lúc này In-gieo ở bên cạnh cũng đang đợi bị trừng phạt, số phận của bọn họ tiếp theo đây sẽ ra sao? Thấy miếng sắt nóng bỏng đang ngày càng đến gần, mẹ của Jeon-ji lập tức lao lên chắn giúp con gái, dùng tình yêu của người mẹ chống đỡ tất cả mọi đau đớn cho con. Lúc này phu nhân mới tha cho Jeon-ji, nhưng dù thế nào thì In-gieo cùng Jeon-ji vẫn phải chịu phạt. Phu nhân phạt hai người chịu 50 trượng trước mặt người làm trong phủ. Nhưng không ngờ, hai tên nam nhân duy nhất trong nhà lại có quan hệ với hai con nô tỳ này. Ngoài mặt Jeon-ji hét rất to, nhưng thực tế chẳng bị làm sao cả. Thì ra Sagun bọn họ sớm đã giở trò, bọn họ cắt thịt bò thành từng miếng nhỏ sau đó nhét vào trong quần rồi để cho In-gieo và Jeon-ji mặc, cứ như vậy thứ mà bọn họ đánh vốn chỉ là mấy miếng thịt bò mà thôi. Đúng vào lúc này, Eunji cùng Jeon-seo cũng chạy đến cầu xin cho hai người, phu nhân cũng chỉ đành tha cho hai người họ, nhưng bà ta quyết định vẫn không nên để lại hai mầm họa này trong nhà. Vì vậy phu nhân sai người đem hai người đi bán. In-gieo và Jeon-ji vừa cùng nhau trải qua hoạn nạn, đây là lần đầu tiên hai người cảm thấy tương thân tương ái như thế này. Ngày hôm sau, sau khi trang điểm, hai người bị một kẻ lạ mặt đưa đi, sau đó đi đến một căn phòng thần bí, không ngờ người xuất hiện trước mắt lại là một lão già hơn 80 tuổi. Lão già này nói rằng chỉ cần hai người có thể sinh con nối dõi cho ông ta sẽ đối đãi thật tốt với hai người, nếu không ông ta sẽ lại bán hai người cho người khác. In-gieo cùng Jeon-ji nghe xong có chút sững sờ, lập tức tiến lên nói rằng hai người chỉ là nô tỳ phụ trách làm việc mà thôi. Điều này khiến cho lão già kia tức giận, ông ta chất vấn thuộc hạ tại sao lúc trước không nói rõ với ông ta, sau đó nổi điên lên đánh đập tên thuộc hạ. Hai người In-gieo bị ông ta dọa cho sợ tới run cầm cập, nếu như rơi vào tay của lão già này, thật sự không biết số phận của bọn họ sẽ đi tới bước đường nào. Hôm sau, phu nhân nhận được lời phản hồi của lão già kia, lão vô cùng hài lòng với hai người này, chọn ai trong hai người cũng được. Phu nhân đương nhiên muốn giúp con gái mình diệt trừ hậu họa, bà ta nói sẽ cho In-gieo đi, nhưng Junha lại không muốn mình nói ra, vì làm như vậy chỉ khiến cho người chồng Eunji càng thêm ghét cô ta mà thôi. Vậy nên Junha đã nghĩ ra một cách, đó chính là làm rạn nứt tình cảm giữa In-gieo cùng Jeon-ji. Bọn họ dùng hình thức bốc thăm để quyết định ai đi ai ở lại, bốc được chữ khả thì sẽ tiếp tục được ở lại trong phủ, cả hai đều do dự, không ai dám bốc trước. Jeon-ji để cho In-gieo bốc trước nhưng In-gieo vừa mới vươn tay ra, chiếc hộp lại bị mẹ của Jeon-ji cướp đi mất, kết quả bà ta lại bốc phải chữ không. Thấy vậy bà ta lập tức nhét tờ giấy vào trong miệng rồi nuốt xuống, Jeon-ji cũng vô cùng bất lực. Đúng lúc mọi người đều đang hết sức ngạc nhiên, In-gieo lại mở chiếc hộp khác ra, không ngờ bên trong cũng là chữ không. Lúc này cô mới hiểu ra, thì ra Jeon-ji bọn họ từ đầu đã thông đồng với nhau, muốn bán In-gieo đi. Nhưng mấy mánh khóe nhỏ này đều không qua nổi mắt của Sagun, vì để đòi lại công đạo cho tiểu thư của mình, cô lập tức xông lên động thủ, phòng bếp nhất thời hỗn loạn hết cả lên. Ngày hôm sau, vì để bảo vệ những người khác, In-gieo chủ động xin đến hầu hạ sát sườn cho lão già 80 tuổi kia. Sau khi trang điểm đâu vào đấy, In-gieo được đưa đến trước mặt lão già, cô vẫn đang tính toán xem làm cách nào để thoát khỏi tay lão già này. Đang lúc rối trí thì hạ nhân trong nhà đem đồ ăn lên, In-gieo vừa nhìn thì nhận ra hắn là tùy tùng đi theo Eunji, cộng thêm với việc nhìn thấy một đóa quỳnh trên mâm đồ ăn, In-gieo khẳng định Eunji đang đến cứu mình.
Vì vậy cô giả vờ mời lão già ăn cơm để kéo dài thời gian, chăm chăm nhìn lão già uống hết chén này đến chén khác. Rất nhanh lão đã say khướt rồi bổ nhào về phía Inzel định làm điều xấu với cô. Inzel lôi con dao găm giấu sẵn trong ngực từ trước đó ra, cô cầu xin lão già tha cho cô, nếu không thì cả hai sẽ cùng chết. Lão già vẫn đứng đó, không chịu động đậy, nhưng chẳng ngờ giây tiếp theo lão lại ngã gục xuống đất. Khi Inzel trốn thoát ra ngoài thì nhìn thấy Eunji đang đứng đợi. Còn chưa kịp vui mừng thì Inzel đã bị một đám người bí ẩn bắt cóc. Bọn chúng còn vô cùng xảo trá, sử dụng 2 chiếc kiệu, một chiếc chặn Eunji lại, còn một chiếc lại luồn vào nơi khuất tầm mắt bỏ trốn. Khi Mi-ung đuổi kịp một chiếc kiệu, không ngờ bên trong chiếc kiệu đó lại trống không. Lúc này Inzel đang bị trói lại và phải chịu cực hình. Tên kia hỏi cô huyết thư của Gúc Dô giấu ở đâu. Bây giờ Inzel mới biết đám người này chính là người đã hại chết cha cô, Bái Nguyệt Đường. Cô phẫn nộ hét lên nhất định cô sẽ bắt bọn chúng phải trả giá. Nhưng tên áo đen chất vấn không ra kết quả nên đang định lục soát người cô. Đúng vào lúc Inzel tuyệt vọng, Mu Mi-ung đột nhiên xông vào. Anh không nói lời nào, lập tức cắt dây cởi trói cho Inzel rồi vác cô trên vai. Anh còn dùng kiếm ép tên bắt cóc Inzel phải lùi lại. Inzel không ngờ Mu Mi-ung cũng là người của Bái Nguyệt Đường. Thì ra kẻ giết chết cha mình ở ngay trước mặt, mà bấy lâu nay cô lại không hề hay biết gì. Điều này khiến cô phẫn nộ vô cùng. Trong lúc giằng co, Inzel không cẩn thận lăn xuống sườn đồi phía dưới. Sau khi Mu Mi-ung đưa Inzel về bên Eunji, anh một mình quay trở lại Bái Nguyệt Đường chịu phạt. Tội phản bội tổ chức chính là tội chết. Hye Sang tức giận rút kiếm ra chĩa về phía Mi-ung và nói, muốn thoát chết hãy đưa Inzel quay lại. Nhưng lúc này Mi-ung đã nảy sinh tình cảm với Inzel. Anh có thể vì Bái Nguyệt Đường mà nhảy vào dầu sôi biển lửa, còn động tới Inzel thì không thể. Hye Sang tức giận tới nỗi suýt giết chết Mu Mi-ung, nhưng lại bị một âm thanh ngoài ý muốn cản lại. Người đến không ngờ lại là cha của Eunji, Kim Chi-won đại nhân, và ông ta cũng chính là thủ lĩnh thật sự đứng đằng sau Bái Nguyệt Đường. Chuyện này đến Mu Mi-ung cũng cảm thấy vô cùng ngạc nhiên. Sau đó Kim Chi-won gọi một mình Mu Mi-ung đến nói chuyện riêng. Chỉ cần Mu Mi-ung có thể hoàn thành nhiệm vụ ám sát vương thượng, thì ông ta sẽ đồng ý buông tha cho Inzel, không tới tìm cô gây chuyện nữa. Thì ra Kim Chi-won vẫn luôn có ý đồ soái vị, nhưng lại bị cha của Inzel phát hiện, nên ông ta mới tính kế giết người diệt khẩu. Nhưng khi vừa mới về đến thành, Mu Mi-ung đã bị phu nhân bắt lại. Thì ra chuyện anh bảo vệ tiểu tình nhân của lão gia đã bị bại lộ. Chuyện này khiến phu nhân nổi trận lôi đình. Bà ta mắng Mu Mi-ung đâm bị thóc thọc bị gạo. Phu nhân tra tấn vô cùng dã man để thẩm vấn Mu Mi-ung. Khi lão gia đến nơi tương cứu, không ngờ ông ta lại phát hiện ra trên người Mi-ung có một vết bớt bất thường. Thì ra vào đêm đại hôn của con gái Junha, vương thượng đặc biệt đích thân cải trang đến phủ, không phải là để tặng quà mừng, mà là để nghe ngóng về đứa con trai riêng vẫn còn sống của ngài. Trên vai hắn có một vết bớt, còn có một chiếc châm định tình làm bằng chứng chứng minh thân phận. Hiện tại trên người Mu Mi-ung quả thực có vết bớt trên vai, lại không biết chiếc châm kia đang ở đâu, nhưng trong lòng lão gia cũng đã có kế hoạch. Ông ta vội vàng tiến cung diện thánh, vương thượng cũng nóng lòng muốn tìm con trai nên lập tức cải trang theo Cham xuất cung. Còn ở một bên khác, Eunji cũng đến tìm phụ thân, chất vấn ông tại sao lại mang dã tâm tới vậy. Lúc này cha anh mới nói ra thân thế thật sự của bọn họ. Bọn họ vốn dĩ là hậu duệ của vương thất Cao Ly, chính vì tranh đấu vương quyền mà phụ mẫu, huynh đệ và hơn 500 người đều đã bị vương thượng hiện tại thiêu chết. Mối thù như vậy ông không thể không báo. Nhưng điều khiến Eunji tiến thoái lưỡng nan chính là hiện tại anh nên gánh trên vai mối thù gia tộc, hay là vứt bỏ quốc gia mà anh trung thành từ nhỏ, thậm chí đối mặt với người anh yêu nhất là Inzel. Anh nên lựa chọn như thế nào đây? Inzel không ngờ lại dám đến gặp vương thượng, còn không sợ chết mà đưa huyết thư vào tay thân cận của vương thượng, nói rằng cả nhà cô đã bị kẻ gian hãm hại. Nhưng chỉ dựa vào một tờ huyết thư, chẳng thể chứng minh được điều gì cả. Không ngờ Inzel còn nói thêm rằng kẻ phản bội hiện đang ẩn mình trong nhà Kim Chi-won. Khi vương thượng hỏi là ai thì đột nhiên Inzel lại do dự. Cô nhớ đến Mi-ung, người từng cứu mình không ít lần nên nhất thời không mở miệng được. Vương thượng nổi trận lôi đình, vua hỏi mà không trả lời. Phải biết rằng đây chính là đại tội khi quân, nhưng Inzel cũng không hề run sợ. Cô quỳ xuống cầu xin vương thượng cho cha cô một cơ hội để rửa sạch oan ức. Vương thượng nhìn thấy Inzel kiên định tới vậy, cuối cùng hạ lệnh vào lần gặp mặt lần sau, ngài phải được biết kẻ phản bội là ai, nếu không sẽ bắt Inzel lấy cái chết để đền tội. Khi chuẩn bị rời đi, vương thượng vô tình phát hiện ra Mi-ung cũng đang ở đây. Khi bốn mắt nhìn nhau, bỗng ở đâu nổi lên một loại cảm giác kỳ lạ. Mãi cho đến khi Cham nhắc nhở, hai người mới định thần lại. Thì ra đêm hôm khuya khoắt như vậy rồi, mà vương thượng vẫn đích thân cải trang tới đây, là để tìm kiếm vị vương tử đã lưu lạc nhân gian bấy lâu nay. Trên vai Mi-ung quả thực có vết bớt, nhưng lại không tìm ra tín vật còn lại, nên vương thượng chỉ có thể sai Cham tiếp tục tìm kiếm manh mối. Ngài còn giao cho ông phải lôi bằng được tên phản bội ra, nếu không sẽ chém đầu cả nhà ông ta. Cham vừa về đến kỹ quán thì lập tức giáng cho Inzel một bạt tai. Người muốn giết cả nhà ta đây à? Lại dám nói nhà ta ẩn giấu kẻ phản bội. Rốt cuộc ngươi có mục đích gì? Inzel không nói lại bất cứ lời nào, nhưng sau khi Cham rời đi, cô lại gọi Mu Mi-ung lại và đưa ra đề nghị giao dịch với anh. Cô muốn Mu Mi-ung giúp cô tìm thêm chứng cứ chứng minh cha cô vô tội. Vì sự an toàn của Inzel nên Mu Mi-ung đã đồng ý với cô. Còn bên này, Eunji cũng đã biết được thân phận thật sự của mình. Chỉ trong một đêm anh đã trở thành tàn dư của tiền triều. Điều này khiến anh hoàn toàn không tiếp nhận nổi tình cảm với Inzel.
Anh hỏi Inzel có phải cô đã thích Mu Mi-ung rồi hay không? Inzel không hề trả lời mà hỏi ngược lại Eunji rằng anh chắc chắn cha hắn với Bái Nguyệt Đường không có liên can gì à? Câu hỏi của cô lập tức làm cho Eunji nghẹn họng. Inzel cũng không muốn làm khó Eunji nữa, cô quyết định cắt đứt đoạn tình cảm đã kéo dài nhiều năm này, từ đó mà hai người trở thành hai kẻ xa lạ. Eunji thất vọng đi đến bên hồ suy nghĩ, anh ta biết hiện tại thân phận của mình cùng Inzel khác xa nhau, không còn cơ hội đến với nhau được nữa, nên hắn quyết định tháo tín vật định tình với Inzel ra rồi ném nó xuống hồ, cũng chính là ném đi tình cảm của mình dành cho Inzel bấy lâu nay. Lúc này Cham đã nghi ngờ Hae Sang, ông giả vờ sai bà ta đi điều tra tất cả hạ nhân trong nhà. Khi bà ta vừa đi, đằng sau bức bình phong bỗng nhiên xuất hiện một bà lão. Hae Sang cũng đã phát giác ra có chuyện lớn sắp xảy ra, bà ta trở về phòng mở hộp trang sức ra, bên trong là một chiếc châm cài tóc, chiếc châm cài tóc mất tích bấy lâu nay hóa ra lại nằm trong tay bà ta. Chuyển cảnh, cô gái này đã mang thai 10 tháng rồi nhưng lại bị ném xuống địa lao, bởi vì mang thân phận nô tỳ thấp kém, sợ rằng việc sinh ra đứa con này cũng khiến cho chủ nhân bất mãn. Nhưng đột nhiên có một tên đàn ông âm thầm xuất hiện, thậm chí hắn còn nắm chặt nắm đấm lại, đợi đến khi mọi người phát hiện, Okeji sớm đã không còn thở nữa, đứa trẻ còn chưa kịp chào đời lại phải nằm trong bụng mẹ mãi mãi. Khi Mu Mi-ung nghe tin chạy đến địa lao, đột nhiên phát hiện trên cổ Okeji có vết hằn, lúc này khẳng định Okeji đã bị người ta giết hại. Nhưng Hae Sang lại bảo anh ta đừng có mà nhiều chuyện, chỉ cần đi thông báo cho phu nhân là được rồi. Inzel không thể nào tin được mà đuổi theo Mi-ung, cô nghe ra trong lời nói của Mi-ung còn có ẩn ý khác, cô muốn đòi lại công bằng cho mẹ con Okeji đã chết kia. Nhưng Mi-ung lại nói với cô rằng, nô tỳ tố cáo chủ nhân đấy là tội chết, và đây cũng chính là luật pháp của xứ sở Kim Chi lúc bấy giờ. Sau đó phu nhân cũng đi tới địa lao, bà ta lôi Inzel tới trước mặt thi thể Okeji và cảnh cáo cô, đây chính là kết cục của thứ đi cướp nam nhân của người khác, từ đó giết gà dọa khỉ. Sau đó bà ta giao cho Pongji cầm đầu lũ nô bộc, Pongji đắc chí lập tức tiến lên thể hiện uy phong, chỉ đạo hạ nhân đào huyệt đem chôn thi thể Okeji, thậm chí đến cả một cái quan tài cũng không có cho dù trong bụng cô chính là đứa con của lão gia. Đương nhiên lão gia cũng sẽ không vì một hạ nhân đã chết mà đắn đo mấy chuyện hậu sự này. Đây chính là sự bất công của thời đại này, sinh mệnh của bọn họ nhỏ bé đến không đáng kể như vậy đấy. Inzel bỗng phát hiện trên tay Pongji có vết cào, cộng thêm với những biểu hiện kỳ lạ của hắn dạo gần đây, cô đoán rằng cái chết của Okeji chắc chắn có liên quan đến hắn ta. Inzel đến tìm Mu Mi-ung, cô muốn cùng Mu Mi-ung điều tra sự việc để chủ trì công đạo thay cho Okeji, nhưng lại bị Mu Mi-ung từ chối. Hắn còn nói cô sắp phải diện kiến vương thượng rồi nên đừng để những chuyện khác cản trở nữa. Nhưng mọi người hầu đều không cam tâm, rõ ràng đã biết ai là hung thủ, chẳng lẽ lại phải xem như không có chuyện gì xảy ra sao? Lúc này Inzel nghĩ ra một cách, cô lấy giấy với bút ra viết, sau đó âm thầm dán tờ giấy đó ở cổng quan phủ. Quan phủ sau khi biết được vị trí lập tức cho người đi đào thi thể Okeji lên, sau đó bọn họ đến phủ Cham để tìm kiếm chứng cứ. Cham rất bất mãn, vì chuyện phu nhân gây ra đã làm ảnh hưởng đến danh tiếng của gia tộc. Ông cảnh cáo bà ta nhanh chóng giải quyết cho thỏa đáng, nếu không hậu quả ra sao tự chịu. Vì để sự việc không bị bại lộ, phu nhân lại gọi Pongji đến nói chuyện, bà ta muốn Pongji đến nha phủ tự thú và hứa rằng chỉ cần chuyện này qua đi, bà ta sẽ đưa hắn ra khỏi đó, hơn nữa bà ta sẽ cho hắn một căn nhà. Pongji nghe tới đây vui mừng quá đỗi nên lập tức đồng ý. Khi Pongji bị quan phủ đưa đi, Inzel cũng bị lôi đi cùng. Thì ra trong đám nô tỳ chỉ có một mình Inzel biết chữ, phu nhân chắc chắn kẻ viết tờ giấy kia chính là Inzel, nên bà ta đã dùng tính mạng của Janji để đe dọa mẹ cô đến quan phủ báo cáo chuyện này. Cứ như vậy, Inzel bị tống vào đại lao. Cham ông ta chỉ hận không thể giết chết cô ngay lập tức, nhưng ngày hẹn gặp vương thượng đã sắp đến. Inzel cầu xin ông ta cứu mình ra ngoài, nhưng nhà của ông Cham đã bị cô làm cho loạn hết cả lên. Ông ta tức giận bắt Inzel phải giao chứng cứ cô đang giữ cho ông ta, nếu không ông ta sẽ giết cô để diệt khẩu. Đương nhiên Inzel cũng chẳng phải ngốc, chỉ cần chứng cứ vẫn nằm trong tay thì Cham sẽ không dám động đến cô. Pongji sau khi bị bắt tới nha phủ cũng bị tra tấn rất dã man, hắn vẫn ngây thơ cho rằng phu nhân sẽ ra tay cứu hắn. Nghe thấy lời nhắc nhở của phán quan, hắn mới hiểu ra từ đầu tới cuối cũng chỉ là một con tốt thí. Janji cùng Sagun cũng đến đại lao thăm Inzel, họ vẫn không hiểu rốt cuộc ai đứng đằng sau những chuyện này. Nhưng Inzel không hề quan tâm, cô chỉ muốn nhanh chóng gặp được Mi-ung. Lúc này, Mi-ung cũng đã đem chuyện Inzel bị nhốt vào đại lao, nói cho cha của Eunji biết, vì Inzel chính là một phần quan trọng trong kế hoạch sát hại vương thượng của bọn họ. Vì muốn thuận lợi tiến hành kế hoạch nên Mi-ung đến tìm Cham, anh thừa nhận rằng mình chính là tên phản bội mà Inzel nói, và cầu xin được cùng diện kiến vương thượng, anh còn đưa cho ông ta danh sách phán quyết thật sự. Mu Mi-ung không hề biết rằng, Kim đại nhân đều sẽ không tha cho anh, dù kế hoạch giết chết vương thượng có thành công hay là không. Nhưng Hae Sang là người đã nhìn Mi-ung ngày một trưởng thành, bà không nỡ nhìn Kim đại nhân cứ lợi dụng triệt để Mi-ung như vậy, nên đã quyết định vạch ra cho Mi-ung một con đường sống. Bà lấy ra chiếc châm cài tóc dùng làm chứng minh thân phận của Mi-ung, thông qua Sagun giao đến tay cho Inzel. Bà ta còn dặn dò phải đưa chiếc châm này cho Mi-ung trước khi gặp vương thượng, như vậy mới có thể đảm bảo được mạng sống của hai người. Hành động tự ý này của Hae Sang đã bị Kim đại nhân phát hiện ra, cuối cùng ông ta đã sai thủ hạ giết chết Hae Sang. Mu Mi-ung cùng Inzel đi theo Cham vào cung, Inzel cũng thành công đưa chiếc châm cài tóc kia cho Mu Mi-ung,
Nhưng khi anh nhìn thấy chiếc châm, đột nhiên lại rơi vào trầm tư, nhất định Kim đại nhân còn giấu chuyện gì với anh trong kế hoạch lần này. Nhưng lúc này cũng không thể nghĩ nhiều được nữa. Sau khi đem thẻ che danh sách phán quyết thật sự giao cho vương thượng, Mu Mi Ung lập tức ra tay, hạ gục đám thị vệ phía trước, anh xông lên chỗ vương thượng, một đường chém giết đến trước mặt vương thượng. Mắt thấy vương thượng, Mu Mi Ung đang định xuống tay, nhưng vào khoảnh khắc bốn mắt nhìn nhau, Mu Mi Ung bỗng lại do dự. Lúc này thị vệ bên cạnh vương thượng nhân cơ hội chém Mu Mi Ung bị thương. Mu Mi Ung tự biết kế hoạch đã thất bại nên chỉ có thể lựa chọn bỏ chạy. Nhưng khi anh vừa mới nhảy qua tường, thì lại bị đám thị vệ trốn sẵn ở đó bao vây. Mà người đến lại chính là Eunji. Mi Ung bị tra khảo vô cùng tàn nhẫn. Ung cha muốn moi thêm thông tin về những kẻ đồng lõa khác, nhưng từ đầu đến cuối, Mi Ung đều không chịu mở miệng. Đang định dùng trọng hình, bỗng một cây châm cài tóc rơi xuống dưới đất thu hút sự chú ý của ông Cham. Nhìn kỹ hơn một chút, không ngờ lại là chiếc châm ông ta khổ sở tìm kiếm biết bao năm qua. Nhìn bộ dạng đầy kinh ngạc của Ung Cham, trong lòng Mi Ung cũng đã có đáp án. Hắn hỏi Ung Cham rốt cuộc cha anh là ai, nhưng Ung Cham lại trầm mặc không trả lời. Ông ta đem cây châm giao cho vương thượng để ngài định đoạt xem nên xử trí ra sao. Không ngờ Mu Mi Ung chính là vị vương tử lưu lạc trốn nhân gian của vương thượng. Sau khi nhận được chỉ thị của vương thượng, Ung Cham đuổi hết những kẻ không phận sự đi, sau đó quỳ xuống trước mặt tên nô bộc bấy lâu nay của nhà mình. Mu Mi Ung bảo ông ta cởi trói để anh đi gặp vương thượng, nhưng trên đường Mu Mi Ung lại nhân cơ hội chạy mất. Anh muốn tìm Kim đại nhân để hỏi cho ra nhẽ, tại sao lại rèn luyện anh trở thành một tên sát thủ, hơn nữa còn là để chính tay anh giết cha ruột của mình. Anh không hiểu tại sao Kim đại nhân lại có thể độc ác đến thế. Kim đại nhân lại nói, chính ông ta là người đã nuôi lớn Mu Mi Ung, còn tên cha ruột kia của anh là kẻ vứt vợ bỏ con. Sự thật tàn khốc này khiến Mu Mi Ung khó lòng có thể chấp nhận cho nổi. Anh đến Đại Lao tìm Inzel thổ lộ nỗi lòng mình. Hiện tại anh không biết bản thân mình rốt cuộc là ai nữa. Anh cầu xin Inzel hãy giết anh để báo thù cho phụ thân. Inzel biết được chân tướng cũng bật khóc đau khổ. Mu Mi Ung nhẹ nhàng vươn tay ra lau đi nước mắt cho cô, rồi tiến tới hôn lên môi Inzel. Và cảnh này đã bị Eunji nhìn thấy. Anh ta vô cùng phẫn nộ, người mà anh ta thích lại đi thích một người nô lệ. Khi đi ra khỏi cửa, anh ta liền bảo với cảnh vệ có tội phạm bỏ trốn ở bên trong. Mi Ung liền bị bắt lại và đem đến trước mặt vương thượng. Vương thượng nói với anh, chỉ cần phá hủy đền thờ mặt trăng lập công thì sẽ khôi phục thân phận vương tử của anh. Nhưng Mi Ung lại muốn làm sáng tỏ việc tể tướng không phải là phản tặc, mong vương thượng có thể khôi phục lại thân phận của gia tộc Inzel. Vương thượng cũng đồng ý, chỉ cần anh ta có thể phá hủy đền thờ, chuyện gì cũng có thể. Đợi đến lúc đó còn có thể dùng thân phận của người cha để gặp anh ấy. Còn bên này, Inzel vì tố cáo chủ nhân mà bị hộ tống đến pháp trường tiến hành tử hình. Trên đường đi, mọi người xung quanh đều ném đá, khạc nhổ vào bọn họ. Sagun muốn bảo vệ tiểu thư của mình, nhưng chỉ có một mình cô thì là điều không thể, chỉ có thể đứng nhìn Inzel bị đưa đi. Lúc này đột nhiên có một người mặc đồ đen cưỡi ngựa chạy tới, nhân lúc mọi người đang hỗn loạn thì mang Inzel đi. Mà người này chính là Mi Ung. Mi Ung nói với cô ấy nơi nguy hiểm nhất chính là nơi an toàn nhất. Anh ta vậy mà lại đưa cô ấy quay về dinh phủ. Mọi người đều không nghĩ đến, hạ nhân bỏ trốn lại trốn về nhà của chủ nhân. Cô ta biết, chỉ cần để mắt đến Sagun là có thể tìm được nơi trốn của Inzel. Mà bây giờ phu nhân quyết định sẽ tiêu diệt tận gốc Inzel. Junha cũng vui vẻ phối hợp, nên chém đầu hay là dùng dây thừng treo lên cho đến chết. Nhưng Inzel không hề sợ hãi mà phản bác lại, cô ấy chỉ muốn đòi lại công bằng cho cái chết oan uổng của Okeki. Phu nhân lại bảo cô ấy tố cáo chủ nhân, lẽ nào phu nhân mới là hung thủ đứng đằng sau? Phu nhân nghe xong liền chột dạ. Lúc này Mi Ung đi tới truyền tin Inzel được ân xá. Sau đó Pung Ji cũng được tha bổng mới biết, Mi Ung vì để cứu Inzel mà lại nói bản thân mình cũng là đồng phạm tố cáo chủ nhân. Giờ đây dựa vào thân phận của Mi Ung thì có ai dám trêu chọc, chỉ có thể hối lộ quan phủ để che đậy sự thật. Nhưng phu nhân vẫn cố ý muốn trừng phạt bọn họ, việc này làm cho quân lính trực tiếp tan rã. Ta nói rồi mà, đừng cứng với bọn họ, sao lại không nghe mệnh lệnh của ta? Không bỏ nàng là nàng không chịu hiểu chuyện đúng không? Cho dù nàng là phu nhân hay là quý tộc thì đều nguy hiểm đến tính mạng cả. Nói xong thì lộ rõ vẻ thất vọng. Khi Inzel về đến phòng thì mẹ của Janji đột nhiên quỳ xuống. Bà nói rằng chính bà ấy đi tố cáo, suýt nữa thì làm cho Inzel mất mạng. Janji ở bên cạnh cũng giải thích, do phu nhân dùng mạng của cô ấy để uy hiếp mẹ. Inzel trầm mặc rời đi, Sagun thì ở bên cạnh khuyên bảo cô ấy, cùng là nô tỳ với nhau nên mong Inzel thông cảm cho mẹ Janji. Sau đó Inzel đem theo một bát nước đến đưa cho mẹ của Janji, cảm ơn sự dũng cảm thừa nhận sự thật của bà ấy. Inzel của hiện tại đã thay đổi so với sự kiêu ngạo và độc đoán trước đây, cũng hiểu được nỗi khổ của phận làm nô tỳ. Đương nhiên là ngoại trừ Pung Ji, những người bạn đồng hành cùng anh ta cảm thấy vô cùng xấu hổ về việc anh ta vì thăng chức mà tàn nhẫn giết chết Okeki, nên đã đuổi anh ta ra khỏi phòng và cô lập anh ta. Ở bên khác, Kim đại nhân đang trách con trai làm hỏng kế hoạch. Eunji lúc này mới biết thân phận vương tử của Mi Ung, nghĩ đến hình ảnh ân ái của họ trong nhà, làm cho anh ta không thể nuốt trôi cục tức này. Anh ta liền lập kế hoạch lợi dụng sự đa nghi của vương thượng, làm cho Mi Ung chết không có đất chôn. Sau đó anh ta đến gặp vương thượng và nói,
Mi Ung ý đồ tạo phản chiếm đoạt ngai vàng, còn nói rằng mình sẽ lẻn vào đền thờ mặt trăng làm nội gián, từ đó lấy được lòng tin của vương thượng. Chỉ cần cho anh ta cơ hội, nhất định sẽ tiêu diệt sạch sẽ bọn phản bội. Vương thượng không nghi ngờ gì liền đồng ý ngay lập tức. Nhưng khi ông ta nhìn thấy bức huyết thư Inzel gửi, thì ông ta lại nở nụ cười đầy ẩn ý. Hãy cho tôi biết sự thật. Cho dù kẻ chủ mưu cuối cùng là cha của cô cũng không sao cả. Cùng lúc đó, Kim đại nhân đem danh sách kẻ phản bội ở đền thờ mặt trăng cho Mi Ung, muốn anh ta đưa cho vương thượng để hoàn thành nhiệm vụ, thuận tiện còn có thể mượn tay của vương thượng giải quyết những kẻ phản bội. Eunji cũng sắp xếp kế hoạch của bản thân, nhưng thực tế là tiêu diệt những tên bảo vệ xung quanh vương thượng, còn sắp xếp sát thủ lẻn vào đền thờ mặt trăng. Cuối cùng cũng đợi được ngày gặp mặt. Mi Ung vừa định lấy đồ ra, Eunji liền dùng ánh mắt ám thị, sát thủ ở trên tường cũng giương cung ngắm chuẩn vương thượng, Eunji đã sớm chuẩn bị thay vương thượng đỡ mũi tên. Mi Ung lúc này mới biết đã bị trúng kế, nhưng vương thượng đã giật lấy thanh đao từ tên cận vệ, phẫn nộ chất vẫn tại sao lại muốn ám sát mình. Eunji cũng tiếp lời muốn anh ấy thú nhận tội ác của mình. Đúng lúc vương thượng phẫn nộ nâng đao lên, vào thời khắc quan trọng, Inzel chạy đến chắn trước mặt vương thượng, muốn vương thượng điều tra rõ ràng. Cô nói rằng Mi Ung vốn không hề biết thân phận thật của mình, nên sẽ không có chuyện sát hại nhà vua. Nếu bây giờ cha con nhận nhau, thì sẽ không có những chuyện này. Nhưng nhà vua lệnh cho cận vệ lôi Inzel xuống, không chút do dự mà bổ đa xuống, nhưng cuối cùng lại chém vào không khí. Chỉ có thể cho người đem Mi Ung vào nhà lao. Sau đó Inzel cũng tìm được Mi Ung, muốn anh ấy tỉnh táo lại và sớm đưa ra quyết định. Bây giờ cả hai bên đều coi anh ấy là tội nhân, mà không tìm được hung thủ thật sự thì anh ấy sẽ không còn đường sống. Nói xong liền quay trở về phòng giúp anh ấy tìm chứng cứ, lại ngoài ý muốn nghe được toàn bộ kế hoạch của Eunji, và anh ta đang chuẩn bị lan truyền tin đồn. Năm đó vương thượng không chỉ làm hại anh chị em, thậm chí đến cả con trai ruột cũng không tha. Đợi đến khi mất lòng dân, sẽ nhân cơ hội đó đảo chính lên nắm quyền, cuối cùng sẽ đem tất cả tội lỗi đổ lên đầu Mi Ung. Lúc này Inzel hồn vía lên mây cả rồi, lại nghe được cha của Eunji vậy mà lại là thủ lĩnh của đền thờ mặt trăng, hóa ra hai người này mới là hung thủ thực sự hại chết cha cô ấy. Đả kích bất ngờ này làm cho cô ấy mất hồn mất vía, cô ấy lấy ra con dao muốn báo thù cho cha. Khi cô định xông vào động thủ thì bà chủ quán lập tức ngăn lại, nói với cô ấy đừng đi tìm cái chết. Bà còn nói rằng Eunji bây giờ còn đáng sợ hơn cả cha anh ta, việc cần làm lúc này là im lặng theo dõi nhất cử nhất động của hắn ta. Mà lúc này ở trong đại lao, vương thượng cuối cùng cũng thẩm vấn Mi Ung rốt cuộc ai là chủ mưu phía sau. Nhưng anh ấy vẫn im lặng mà không nói gì. Sau đó ông ta nói lời tạm biệt lần cuối, hy vọng kiếp sau vẫn có thể làm cha con. Trước khi đi còn cho binh lính giả vờ cố ý làm rơi chìa khóa nhà lao, sau đó cho người đuổi theo dấu vết, nhất định phải tìm được người đứng sau đền thờ mặt trăng. Mi Ung sau khi rời đi thì đến tìm sát thủ, biết được tất cả chuyện này đều là thủ đoạn của Eunji. Không chỉ như thế, bảo mẫu nuôi anh ta lớn cũng gặp chuyện. Bảo mẫu dùng chút hơi tàn cuối cùng nói với Mi Ung, mẹ của anh ấy không phải là vương thượng giết, mà là sau khi sinh hắn thì bị Kim đại nhân giết. Mi Ung đau đớn tuyệt vọng, bảo mẫu dù gì cũng là người thân của hắn, sau đó liền tìm Kim đại nhân báo thù. Khi Mi Ung giơ kiếm lên chuẩn bị chém thì Kim đại nhân nói rằng, người phụ nữ của ngươi hiện tại đang gặp nguy hiểm. Hóa ra là Inzel vì tiếp tục truy tìm bằng chứng của những kẻ bạo loạn, cô đã xông vào điện thờ tổ tiên của hoàng gia Gozel thì bị Eunji bắt được. Eunji biết thân phận phản bội đã bị lộ, sau đó lấy bằng chứng từ trong tay Sagun, mạnh tay đẩy cô ấy vào trong điện thờ. Lúc này Mi Ung cũng áp giải Kim đại nhân đến đó. Thấy vậy Eunji cũng chĩa dao vào Inzel. Hai bên cuối cùng cũng trao đổi người, Inzel về bên cạnh Mi Ung, nhưng ngay sau đó Eunji lại lật lọng, hắn ta muốn bắt Mi Ung về đại lao chịu tội chết, nếu không hắn sẽ giết Sagun. Mi Ung biết Sagun rất quan trọng với Inzel, vậy nên liền đồng ý. Mi Ung nhớ lại quá trình mình và Inzel quen nhau và kiên quyết bước về nhà lao. Khoảnh khắc này làm Inzel đau khổ tột độ. Đừng mà, bước qua cánh cửa này chàng sẽ không quay lại được nữa đâu. Tin tưởng ta. Cho dù nàng nghe thấy gì, nhìn thấy gì, nhớ kỹ lời ta nói. Ta sẽ quay lại tìm nàng. Nhưng không lâu sau, Mi Ung bị vương thượng ban cho canh độc cuối cùng chết trong nước mắt. Inzel nhìn căn phòng trống rỗng, từ giờ cô sẽ không còn được gặp hình bóng mạnh mẽ đó nữa. Trong đau khổ cô tự khuyên bản thân phải kiên cường. Hai cha con Eunji nhìn thấy vương thượng mất đi lòng dân, liền tập kết binh lính và vũ khí lập kế hoạch đảo chính. Sagun nghe trộm được kế hoạch của bọn họ, nhanh chóng tìm Inzel, báo cáo tình hình thì bị Eunji phát hiện và muốn giết cô diệt khẩu. Đột nhiên một người đeo khăn bịt mặt xuất hiện, sau đó vung kiếm đánh lui Eunji. Khi anh ta bỏ khăn che mặt xuống, vậy mà lại là Mi Ung đã chết. Hóa ra là vì để dụ rắn ra khỏi hang nên đã giả chết. Quả nhiên thành công khiến Kim đại nhân trúng kế. Không chỉ bị lộ loan tin đồn năm đó vương thượng tính kế sát hại anh em trong nhà, thậm chí mưu đồ định tạo phản cũng bị lộ tẩy. Mi Ung dễ dàng đánh Eunji ngã. Khi anh đang định dùng đao giải quyết Eunji thì Inzel chạy lại xin tha cho hắn. Mi Ung lúc này mới tha cho hắn một mạng. Inzel nhìn thấy Mi Ung vẫn còn sống, còn tưởng rằng hai người từ nay xa cách hai phương trời, trong chốc lát nước mắt đã rơi.
Nhưng bây giờ tình hình gấp gáp, không kịp nói lời yêu đương, Mi-ung liền bảo In-gieo đi thông báo binh lính đi tìm kiếm bằng chứng, còn mình sẽ đến sơn trại để ngăn chặn bọn bạo loạn. Binh lính cũng phát hiện ra điện thờ trong phủ của Ki đại nhân. Bây giờ chứng cứ đầy đủ, kẻ tạo phản chính là cha con Eunji. Mà Eunji cũng nhanh chạy về sơn trại báo cho cha về vụ việc trước, thì bị Mi-ung đem theo binh lính bao vây. Eunji vội vàng chạy trốn dưới sự bảo vệ của thuộc hạ. Kim đại nhân thì bị bắt nhốt vào đại lao, nhìn mọi thứ sụp đổ trước mắt. Mi-ung hứa sẽ không bao lâu nữa sẽ giúp gia tộc nhà In-gieo xóa bỏ tội danh. Nhưng ở trong đại lao, Kim đại nhân trong ngực lấy ra một tấm vương bài, rồi nói rằng cuộc tạo phản của ông ta là được vương thượng tối cao chỉ điểm. Nếu vương thượng tha cho ông ta sẽ sẵn sàng giao nộp toàn bộ kho báu mà hoàng gia Goryeo để lại, còn hứa từ bây giờ đền thờ mặt trăng sẽ biến mất. Vương thượng vốn không muốn đồng ý giao dịch cùng tên phản tặc, nhưng nhìn thấy ngân khố đang trống rỗng nên đành thỏa hiệp, và muốn che đậy thân phận dơ bẩn là sát thủ của đền thờ mặt trăng của Mi-ung. Tội danh của cha In-gieo cũng bị xóa bỏ. Mi-ung đến nói mọi chuyện cho In-gieo, điều này đã khiến In-gieo rơi vào suy sụp. Sau nỗ lực nhiều lần cuối cùng chẳng có gì thay đổi. Mà bên này Eunji cũng thoát khỏi giám sát, bí mật vào cung gặp vương thượng. Vương thượng sợ lại xảy ra chuyện nên lập tức gọi Mi-ung vào cung, và chủ động bảo đưa In-gieo đi cùng, để thuật lại nỗi oan của cha cô cho thánh thượng tối cao. Nhưng sau đó ông ta lại bí mật giao cho Cham tiêu diệt In-gieo, để Mi-ung không còn điểm yếu. Sa-won sau khi nghe xong lập tức chạy đến nói cho In-gieo sự tình. Nhưng vì nỗi oan của cha, In-gieo kiên quyết vào cung, cho dù gặp nguy hiểm cũng thử. Nhưng khi cô ấy đến lại phát hiện Eunji vừa từ trong cung đi ra. Lúc này mới biết, hoàng cung là dựa vào sự hỗ trợ tiền bạc của gia tộc Ki đại nhân, tất cả ở đây đều phải nghe theo anh ta. Rất nhanh In-gieo và Sa-won đã bị giam cầm, Mi-ung cũng bị tống vào đại lao. Eunji còn uy hiếp anh ấy tốt nhất nên thành thật ở lại đây, thì In-gieo mới không gặp nguy hiểm. Nhưng In-gieo càng nghĩ càng thấy không đúng, lẽ nào Eunji muốn đưa Thái Thượng Vương hồi cung, từ đó lật đổ địa vị của Vương thượng. Thế là cô cùng Sa-won lập kế hoạch đánh ngất lính canh, cầu xin Thái Thượng Vương được gặp mặt Mi-ung, nhưng Thái Thượng Vương bị Eunji giấu kín. Cho dù Mi-ung dùng thân phận hoàng tôn, ông ấy vẫn cho rằng Mi-ung chỉ là tên lính. Thậm chí hắn còn thâm hiểm khó lường hạ lệnh nhốt In-gieo vào trong phòng. Trong lúc hoảng loạn, In-gieo bí mật giấu con dao găm vào đống cỏ, tạo cơ hội cho Mi-ung. Đợi đến đêm khuya thanh vắng, Mi-ung hạ gục tên lính canh, bắt hắn mở cửa nhà lao, đột nhập vào căn phòng In-gieo bị nhốt, cứu cô ấy và Sa-won để cùng nhau bỏ trốn. Nhưng trên đường đi lại bị đám lính canh bao vây. Sa-won vì cứu In-gieo mà gặp nạn, người thân duy nhất của cô ấy cũng rời bỏ cô ấy mà đi. Việc này làm cho In-gieo rất đau lòng. Mi-ung điều tra thì biết được mọi chuyện là do vương thượng sắp xếp, chính là để Mi-ung trở về hoàng gia mà không dính chút phiền não nào. Vì để bảo vệ an toàn cho In-gieo, Mi-ung quyết định phản bội lại cha, ủng hộ Eunji để Thái Thượng Vương về cung. Kim đại nhân cũng ôm lấy mục tiêu khôi phục lại vương triều Goryeo, nên cưỡng bức dụ dỗ Cham cùng tạo phản, cuối cùng là mở ra cuộc đàm phán giữa hai cha con quân vương. Chỉ có một người có thể vào cung và làm vương. Eunji vẫn còn khuyên nhủ Cham, hiện giờ Ki-ung đã liên thủ với tôi, tốt nhất ông cũng quy phục theo ta đi là vừa. Nhưng lại bị Cham kiên quyết từ chối, họ còn nói rằng thề chết cũng trung thành vì vương. Nhưng khi Thái Thượng bước ra từ căn phòng, Cham biết tình hình không thể cứu vãn được nữa, liền quỳ xuống và hô to bệ hạ vạn tuế. Cham lần này lại không muốn về phe con trai đại nhân Kim, mà lại dựa vào ta sao? Khi lời nói vừa dứt, vương thượng cũng từ căn phòng đó đi ra, tuyên bố mình và Thái Thượng Vương đã thương lượng xong. Thái Thượng Vương cũng đồng ý giao ra ngọc tỷ, từ giờ lui về phía sau hưởng tuổi già. Mi-ung lúc này rút kiếm kề cổ Eunji. Hóa ra anh ấy sớm đã nhìn thấu kế hoạch của cha con nhà họ Kim, liền thuyết phục Thái Thượng Vương giả vờ tạo phản, để loại bỏ các thế lực phản loạn trong triều. Việc này làm cho Cham sợ hãi run rẩy, giờ thì ông đã mất hết tất cả, đến cái nịt cũng chẳng còn. Mà Eunji lại lo lắng cha mình sẽ giết In-gieo diệt khẩu, lợi dụng sự do dự của Mi-ung trốn thoát khỏi thanh kiếm. Mi-ung ngăn binh lính đang đuổi theo lại, rồi một mình đuổi theo hắn ta. Cùng lúc đó sát thủ đang định giết In-gieo, Eunji không chút do dự chạy lên chắn ở phía trước, cuối cùng bị một kiếm đâm ngang. In-gieo chỉ có thể ngơ ngác nhìn Eunji ngã xuống. Nhưng sát thủ vẫn không dừng tay, ngay lúc quan trọng thì Mi-ung chạy đến cứu hai người. In-gieo cũng lấy lại tinh thần đỡ Eunji rời đi. Nhưng vết thương của Eunji càng ngày càng lớn, máu chảy không ngừng. Quyền lực, vương, tạo phản. Tất cả những thứ này ta nằm mơ cũng không nghĩ đến. Ta chỉ nghĩ đến nàng là Tân Nương. Cùng trải qua những ngày đơn giản bắt đầu từ lúc mặt trời mọc đến lúc mặt trời lặn, rồi cùng sinh những đứa con, rồi nhìn chúng dần dần lớn lên, nhưng bây giờ chỉ là viển vông. Mà bên này tên lính kia cùng với Kim đại nhân đều bị nhốt vào trong nhà lao. Một nhà Junha cũng bị bắt đi. Jeon-seol lợi dụng lúc hỗn loạn đã lấy trộm khế ước nô lệ của mẹ con Janji, bảo cô ấy sinh con đợi anh ta trở về. Eunji cũng chết vì trọng thương trong lúc đang chạy trốn. Trước khi chết hắn ta đưa chỉ dụ của Thái Thượng Vương đưa cho In-gieo, để cho cô ấy rửa oan cho cha, từ đó khôi phục thân phận gia tộc. Kim đại nhân,
Sau khi biết tin con mình chết liền cảm thấy tuyệt vọng không còn muốn kháng cự nữa. Chỉ xin được về nhà cúng tổ tiên trước khi hành quyết, thực ra là lựa chọn kết thúc sinh mạng. Cả nhà tên lính kia cũng gặp báo ứng, bị đưa đi khắp nơi làm nô lệ. Mẹ con Janji và những nô lệ trước đây cũng được Inzel mua lại. Từ đó không còn phân chia chủ tớ trong gia đình nữa, hòa thuận vui vẻ. Phu nhân tên lính kia lại bị đưa đi hầu hạ cho một lão già 80 tuổi, còn Junha cũng phải làm vô số công việc nặng nhọc, thậm chí còn bị tên béo mập Pungji trêu chọc. Hôm đó, Inzel đưa Mi-ung đến cúng bái cha cô ấy, nhận được vật định tình của anh ấy, nhưng cô ấy không muốn Mi-ung vì cô ấy mà từ bỏ thân phận vương tử của mình, liền để lại một bức thư từ biệt rồi rời đi. Đem theo lòng nặng trĩu vào chùa cúng bái lần cuối nhớ về nụ cười tươi sáng của cha, người bạn không bỏ không rời Saguon, còn có ơn Ji đã rất yêu cô ấy khi còn sống. Nhưng đau thương này cứ như mới ngày hôm qua, nhưng hiện tại chỉ còn lại một người, mà cô ấy cũng vô cùng kiệt sức, quyết định rời xa mảnh đất này. Một năm sau, John Seo trở thành một họa sư, kiếm tiền bằng cách bán sách. Anh ta cuối cùng cũng trở về bên cạnh mẹ con Janji. Một thiếu gia không biết làm gì cả, cũng có thể dựa vào tay nghề của mình nuôi sống người mình yêu. Còn Mi-ung cũng không chọn quay về hoàng cung, mà anh đi tìm Inzel khắp nơi. Cuối cùng vào ngày giỗ của cha cô ấy, anh đã gặp được cô ấy quay về, vậy cuối cùng hai người họ sẽ quay lại không? Câu chuyện yêu hận tình thù của Inzel đến đây là kết thúc. Từ đường là một đại tiểu thư trở thành một nô tỳ, dựa vào nỗ lực không ngừng, cuối cùng cũng rửa oan được cho cha, cho gia tộc. Qua đó cũng nói cho chúng ta rằng, dù ở bất cứ địa vị nào cũng phải học được cách yêu thương người khác, cũng là đợi người khác yêu thương mình. Bộ phim kết thúc, Ong Mật xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở bộ phim sau.